Đây là một kho tàng kiến trúc của nhân loại. Bạn thấy những kiến trúc này có quen thuộc hay không? Nếu bạn đã theo dõi hành trình khám phá về việc xây dựng Angkor Wat trên kênh của chúng tôi, thì ắt hẳn rằng bạn sẽ thấy công trình này thật quen mắt. Điều đó cũng là lẽ dĩ nhiên, bởi nó thực sự mang hơi thở của tôn giáo và kiến trúc Angkor. Và giá trị của nó chẳng khác gì Angkor Wat của Campuchia hay Taj Mahal của Ấn Độ. Nó thuộc sở hữu của một đất nước nhỏ bé ở Đông Nam Á. Nó là cái nôi của nền văn minh Myanmar, thành phố cổ Bagan, biểu tượng của một đế chế tôn giáo ở đỉnh cao quyền lực. Bagan, thành phố của những vị vua, một đỉnh cao kiến trúc tôn giáo ở Đông Nam Á nói riêng và trên thế giới nói chung. 3.000 ngôi đền này chính là minh chứng cuối cùng của một nền văn minh đã hàng nghìn năm tuổi. Đế chế Bagan đã phát triển thịnh trị, nhưng rồi chỉ trong nháy mắt, thời kỳ hoàng kim của nó đã qua đi, và những ngôi đền cứ thế rơi vào quên lãng trong một thời gian dài. Tại sao thành phố này lại là minh chứng rõ rệt nhất cho thấy một nền văn minh vinh quang trong quá khứ, nhưng lại trở thành đống tro tàn của lịch sử ngay sau đó? Dù đã từng bị lãng quên, nhưng tại sao đến ngày nay, những người thợ thủ công vẫn luôn cố gắng tìm cách để nó trường tồn bất tử? Chào mừng các bạn đến với hành trình khám phá bí ẩn thành phố cổ Bagan, thành phố của những ngôi đền. Phần cấu trúc trung tâm của công trình kiến trúc này, tức là phần kinh thành, gần như đã hoàn toàn sụp đổ thành một đống tro bụi. Ngày 24 tháng 8 năm 2016, mặt đất của Bagan bắt đầu rung chuyển. Đó là trận động đất mạnh nhất mà thành phố của các vị vua phải hứng chịu trong hơn một thế kỷ qua. Chỉ trong vài giây, hàng trăm ngôi đền đã biến mất trong làn khói bụi mịt mù. Đây là một trong những ngôi đền nổi tiếng của Bagan chìm trong khói bụi sau khi thảm họa thiên nhiên xảy ra ở nơi đây. Những tiếng kêu cứu thảm thiết hòa lẫn với tiếng đổ vỡ của các công trình kiến trúc hàng nghìn năm tuổi, tất cả tạo thành một khung cảnh thật hỗn loạn làm sao. Cơ quan khảo sát địa chấn Mỹ cho biết tâm chấn của trận động đất hôm 24 tháng 8 nằm cách thị trấn Chaok, phía nam cổ đô Bagan, khoảng 25 km về phía tây. Trận động đất 6,8 độ Richter này đã khiến hàng trăm công trình kiến trúc cổ kính ở Bagan hư hại nghiêm trọng. Một trong số chúng thậm chí không thể phục hồi lại nguyên trạng như cũ được nữa. Những di tích này đã chịu đựng nhiều cơn thịnh nộ trong suốt dòng chảy dài rộng của thời gian, nhưng lần này có vẻ như đã quá sức chịu đựng. Thiệt hại do động đất mang lại là đáng kể. 389 tòa nhà bị phá hủy gần như hoàn toàn. Đó quả là một thảm họa vật chất đối với Myanmar. Tồi tệ hơn, nó là một thảm họa văn hóa đối với toàn châu Á. Để khắc phục những hậu quả của thảm họa này, UNESCO đã huy động hàng loạt chuyên gia để cứu lấy Bagan. Trong số đó có một thế hệ các nhà khoa học mới đã được cử đến đây. Những nhà khảo cổ học hiện đại lại trở thành vị cứu tinh cho một di sản cổ đại của thế giới. Tại sao lại nói như vậy? Scott Lee, giám đốc điều hành của SAIAC đến từ San Francisco, là một trong số đó. Người đàn ông này vừa là một kiến trúc sư, vừa là một kỹ sư dày dặn kinh nghiệm. Scott đã đảm nhận nhiệm vụ tạo ra một bản sao ảo cho viên ngọc quý của Đông Nam Á, ngôi đền 5 tượng Phật. Thiết bị bay không người lái chính là thiết bị hữu dụng nhất cho công việc này. Scott chụp ảnh ngôi đền này theo nhiều góc độ và khía cạnh khác nhau. Nhưng rõ ràng thiết bị bay không người lái cũng có những giới hạn. Nó khó mà chụp cận cảnh mọi ngóc ngách của ngôi đền. Việc nó có thể làm là thu lại toàn cảnh của những công trình kiến trúc này. Khi sức lực của con người không thể vượt qua được những giới hạn của không gian, thì cũng là lúc cần có sự giúp sức của trí tuệ nhân tạo. Các nhà khoa học đã quyết định đặt một robot quan sát toàn cảnh do NASA phát triển trên đỉnh của ngôi đền. Và những bức ảnh do nhóm nghiên cứu chụp được thực sự rất có ích với người dân Myanmar trong việc bảo tồn công trình kiến trúc này trong tương lai. Những dữ liệu được thu thập sẽ được mang tới bên kia hành tinh, và nhóm các nhà nghiên cứu sẽ tiến hành xử lý chúng tại thủ phủ công nghệ mới của thế giới, San Francisco. Ngay trung tâm của thung lũng Silicon, những chiếc máy tính nơi Scott và những nhà khảo cổ người Anh đang làm việc đang chứa đựng những di sản đẹp nhất trên hành tinh này. Nó chẳng khác nào một bộ nhớ của nhân loại. Đó là tổ chức phi lợi nhuận mang tên SAIAC.
SCIAC là tổ chức chuyên bảo tồn các di sản văn hóa thế giới dưới dạng kỹ thuật số. Đây là một dự án bảo tồn đầy táo bạo nhằm ghi lại mô hình thực tế ảo của các di tích lịch sử. Nhiệm vụ của SCIAC là ghi lại, lưu trữ và chia sẻ các giá trị văn hóa quan trọng nhất trên thế giới bằng kỹ thuật số để đảm bảo rằng những địa điểm này tiếp tục truyền cảm hứng cho sự ngạc nhiên và tò mò cho con người trong nhiều thập kỷ tới. Kể từ năm 2003, SCIAC đã tích lũy các lưu trữ kỹ thuật số công nghệ cao của hơn 200 di sản tại 40 quốc gia, bao gồm Wat Phra Si Sanphet ở Thái Lan, Angkor Wat ở Campuchia, Bagan ở Myanmar và nhà hát Opera Sydney ở Úc. Phó giám đốc SCIAC, nhà khảo cổ học Elizabeth Lee đã nói rằng: "Chúng tôi sẽ thu thập tất cả những hình ảnh khác nhau để tạo thành một mô hình 3D thống nhất." Khi những dụng cụ khai quật khảo cổ thủ công nhường chỗ cho những công nghệ kỹ thuật số hiện đại, thì cũng là lúc những sự thật được đưa dần ra ánh sáng. Sulaymaniyah là một trong những ngôi đền được UNESCO đánh giá là cần được phục hồi khẩn cấp sau trận động đất bởi tầm quan trọng của nó trong quần thể kiến trúc của Bagan. Tại sao nơi này lại quan trọng đến vậy? Đền Năm Tượng Phật chỉ là một trong số 3.000 ngôi đền của Bagan cổ kính, nhưng kiến trúc 5 mặt tiền mà nó đang sở hữu là độc nhất vô nhị trên thế giới này. Theo Scott, những công trình này đã trải qua hàng chục trận động đất. Chúng đã tồn tại từ thế kỷ 11, 12. Liệu chúng có thể chịu thêm bao nhiêu trận động đất nữa? Ý chúng tôi là chúng có thể đổ sập trong trận động đất tiếp theo đây cũng nên. Bạn biết đấy, không ít những tòa nhà hiện đại cao hàng chục tầng đã đổ sập trong vòng vài giây bởi động đất. Vậy tại sao những con người ngày xưa có thể xây dựng một công trình kiên cố giữa dòng chảy dài rộng của thời gian như vậy? Myanmar hiện đại là một quốc gia có diện tích đất liền lớn nhất ở Đông Nam Á. Nếu đặt lên bàn cân so sánh, ta sẽ thấy rằng kích thước của nó tương đương với Texas của Hoa Kỳ và lớn gấp 3 lần so với diện tích của Vương quốc Anh. Còn trong quá khứ, Bagan trong thế kỷ thứ 9 chỉ là một trong những thành phố yên bình nằm cạnh con sông thơ mộng Irrawaddy, ngày nay là Ayeyarwady. Cái tên Irrawaddy trong tiếng Phạn khởi nguồn từ hình ảnh của một con voi trắng 7 ngà trong truyền thuyết. Và con sông này vĩ đại giống như tên gọi của nó. Irrawaddy uốn lượn trong những rừng cỏ qua những vùng đất khô hạn của Myanmar. Con sông này cũng là một trong những con sông rộng lớn nhất của châu Á. Nhờ có sự bồi đắp phù sa từ con sông, nơi đây đã dần biến thành một vùng đất màu mỡ. Những vùng đất gần các sông sẽ chẳng bao giờ thiếu người sinh sống. Irrawaddy đã thu hút người dân từ khắp nơi đổ về sinh sống quanh nó. Văn minh con người đã tồn tại ở Myanmar từ thời cổ đại. Và vì nó là một mảnh đất màu mỡ thích hợp để phát triển cuộc sống của con người, nên chiến tranh, xung đột là điều chẳng thể nào tránh khỏi. Những bức khảm đầy chữ Myanmar cổ tại các ngôi đền cổ ở Bagan đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về lịch sử của quốc gia này vào thời kỳ Trung Cổ. Được tiếp thêm sức mạnh từ dân cư, thành phố đã dần vươn mình trở thành một vương quốc, rồi một đế chế hùng mạnh như sử sách ghi lại. Trong suốt lịch sử phát triển của mình, Myanmar có quan hệ thương mại tương đối phát triển với Ấn Độ. Vì vậy vùng đất này chịu rất nhiều ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ. Do đó, vào thế kỷ thứ 11, vua Anagrata đã cải đạo của những người dân Myanmar sang Phật đạo. Bởi vậy, ông không chỉ là người có công sáng lập nên một vương triều hùng mạnh bậc nhất trong lịch sử Myanmar, mà ông còn có công xây dựng những ngôi đền linh thiêng ở quốc gia này. Anagrata không phải là vị vua đầu tiên của vương triều Bagan, nhưng rõ ràng ông lại là người để lại những ấn tượng sâu sắc nhất đối với hậu thế bởi những thứ mà ông đã làm cho Bagan nói riêng hay lịch sử đất nước Myanmar nói chung. Anagrata sinh ra với thân phận quý tộc, là con trai của nhà vua, nhưng cha của ông là một trong những kẻ đoạt lấy ngôi vua từ tay người khác. Và cũng giống như những kẻ phản nghịch khác, cha của Anagrata luôn sống trong nỗi lo sợ rằng một ngày nào đó mình cũng sẽ bị cướp mất ngôi vua. Hai người hoàng tử trước lớn lên cùng với Anagrata thực chất không phải là con ruột của cha ông. Họ là con của vị vua trước được cha Anagrata nhận nuôi sau trận gió tanh mưa máu chiếm ngôi đoạt vị năm đó. Rõ ràng, hai người anh kế vẫn sống trong niềm hy vọng sẽ lấy lại được niềm vinh quang đã đánh mất khi xưa. Khi đến tuổi trưởng thành, hai người hoàng tử này đã xây dựng một tu viện đẹp đẽ và mời vua Khun So đến ban phước lành cho nơi đó. Nhà vua đã chẳng mảy may nghi ngờ chuyện này và cuộc đảo chính đã diễn ra.
Hai người con lớn ép vua cha trở thành một nhà sư, sống cuộc sống tu hành ở tu viện mà họ xây dựng. Tu viện đẹp đẽ trở thành nhà giam, và ngôi báu đã bị họ cướp mất. Theo biên niên sử Myanmar, người Anh Kijiso lên làm vua đã bị một thợ săn giết chết ngay sau đó vì nhầm anh ta với một con nai. Người Anh thứ hai cũng lên ngôi ngày tiếp đấy, và không ít tài liệu nói rằng kẻ đã ra tay giết hại Kijiso chính là Sokate, quốc vương hiện tại của đất nước. Nhưng Sokate cũng chẳng trị vì được bao lâu. Năm 1044, Anagrata giấy binh ở gần núi Popa và thách Sokate đấu tay đôi với mình. Trong trận đấu tay đôi đó, ông đã chém chết Sokate và giành lại ngôi vua. Anagrata trả ngôi vua cho cha mình. Nhưng một người tuổi đã cao và sống tu hành suốt một thời gian dài chẳng thiết tha gì tới việc tranh giành ngôi báu nữa. Do vậy, Anagrata đã thay thế họ, bắt đầu lịch sử thành văn của đất nước Myanmar. Theo biên niên sử, Anagrata kể từ đó cảm thấy tội lỗi về cái chết của anh trai mình, nên đã luôn cố gắng xoa dịu lương tâm của chính bản thân mình bằng cách xây dựng những công trình tôn giáo trên khắp vương quốc. Đây là tầm ảnh hưởng của Bagan khi ở thời kỳ phát triển đỉnh cao. Và trong thời kỳ này có hơn 10.000 người dân đang sinh sống ở thành phố. Đây là một trong những chuyên gia hàng đầu về thành phố cổ Bagan, nhà sử học Clara Rowlandsman. Một trong những lý do khiến Bagan trở thành một thành phố lớn cùng với rất nhiều ngôi đền hùng vĩ được xây dựng là do tôn giáo của người dân. Người dân muốn làm công đức để có một cuộc sống tốt đẹp hơn ở thế giới bên kia. Còn đây là bản phác thảo 3D về ngôi đền 5 tượng Phật do nhóm Scott thực hiện. Nó thật sống động. Những gì chúng ta đang thấy ở đây là ngôi đền trước động đất, còn đây là hình ảnh ngôi đền sau động đất. Những thay đổi mà chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy bằng mắt thường, đó chính là phần chóp của cấu trúc đã biến mất hoàn toàn. Những công trình kiến trúc của Bagan cổ đại vẫn chưa được phân loại rõ ràng trước trận động đất, bởi vì những kỹ thuật mà họ đang sở hữu lúc bấy giờ không có đủ khả năng làm việc đó. Muốn nơi này được công nhận là một di sản văn hóa, chúng ta cần có những con số thống kê chính xác. Winlay, kiến trúc sư người Myanmar, đang thay mặt UNESCO thống kê về số lượng những công trình tôn giáo tồn tại ở Bagan. Không ai biết chính xác con số về những công trình kiến trúc tôn giáo ở Bagan. Khi bạn tham khảo những con số trước đây, bạn sẽ chỉ thấy những con số hạn chế khoảng 2.800 công trình. Nhưng thực tế, phải có hơn 3.000 di tích ở Bagan. Điều này có nghĩa là Winlay đang thực hiện một nhiệm vụ thật khó khăn, truy tìm tung tích của hơn 200 ngôi đền không hề có mặt trên bất cứ tấm bản đồ nào. Những con đường ngoằn ngoèo Bagan không thể được định vị chính xác bởi GPS. Chính bởi vậy chúng không khác gì một mê cung đúng nghĩa. Và công trình tìm kiếm của Winlay chẳng khác nào trò chơi săn tìm kho báu trên thực tế. Myanmar vốn nổi tiếng với các tín đồ hành hương với nhiều ngôi đền, đền thiêng. Người dân ví von khi đặt chân đến Bagan rằng muốn thấy sự duyên dáng, hãy đến đền Ananda. Muốn thấy sự cao cả thì đến đền Taj Biyindu. Còn nếu muốn thấy sự hoành tráng thì ghé đền Dahamayangi. Kiệt tác mang tên Ananda được biết đến là ngôi đền lớn nhất, được bảo tồn tốt nhất và được tôn kính nhất trong các ngôi đền ở Bagan. Ngôi đền được xây vào khoảng năm 1105 bởi vua Kiyansitha. Ban đầu nơi đây được xây dựng để chứa đựng sự trí tuệ của Đức Phật. Việc xây dựng công trình này đồng thời cũng thể hiện sự tiếp nhận Phật giáo của nhà vua. Nhưng có vẻ như một trận động đất đã khiến Ananda chẳng còn nguyên vẹn như lúc đầu. Đó là sự kiện xảy ra vào ngày 8 tháng 7 năm 1975. Mặt đất rung lắc dữ dội. Những vết nứt gãy xuất hiện hàng loạt trên những bức tường của Ananda. Nơi này đã bị hư hại nặng nề. Nhưng thật may mắn, mọi thứ đã dần được khắc phục sau đó. Ngôi đền này thật tráng lệ với một tòa tháp tôn nghiêm theo phong cách Ấn Độ giáo được khéo léo đặt trên đỉnh đền. Nó được dát vàng hoàn toàn và cao tới 55 mét. Truyền thuyết nổi tiếng nhất về ngôi đền này là vào một ngày nọ, có 8 nhà sư đến cung điện của nhà vua Kiyansitha để khất thực, nói rằng họ từng sống trong đền hàng Nandamula trên dãy Himalaya. Nhà vua bị cuốn hút bởi các câu chuyện và mời họ vào cung điện. Những câu chuyện về các ngôi đền ở Ấn Độ theo lời kể của các nhà sư
đã truyền cảm hứng để nhà vua xây dựng những công trình kiến trúc tương tự như vậy. Với quyền năng thiền định, các nhà sư đã cho vua thấy khung cảnh thần thoại nơi họ đến. Nhà vua bị choáng ngợp và mong muốn xây dựng một ngôi đền ở giữa vùng đồng bằng Bagan. Sau khi xây xong ngôi đền, nhà vua đã ra phán quyết xử tử các nhà sư để đảm bảo nơi này trở thành độc nhất vô nhị trên thế giới. Một biến thể khác thì kể rằng những nhà sư đã bị chôn sống để trở thành những linh hồn hộ mệnh cho Ananda. Dù là truyền thuyết nào đi chăng nữa thì có vẻ như điều này chẳng hề phù hợp với giáo lý của Phật giáo. Nếu như vẻ bề ngoài là thứ gây thương nhớ đối với du khách tham quan, thì kho báu bên trong ngôi đền mới là thứ thu hút những nhà sư. Đó là những bức bích họa đẹp nhất ở Bagan. Được vẽ vào thế kỷ thứ 17, chúng mô tả cuộc sống hàng ngày ở thành phố Hoàng gia. Theo Clara Rowlandsman, chúng là những bức tranh thực sự tinh tế. Chúng có màu sắc tươi sáng rất đẹp và chúng được bảo quản khá tốt. Chúng đã tồn tại rất lâu nhờ khí hậu khô hanh ở Bagan. Nhưng làm cách nào mà những người thợ thủ công tạo ra được những bức tranh chẳng mấy hư hại sau 500 năm tồn tại như vậy? Đó là một bí mật mà người Myanmar đang nắm giữ. Một loại thần dược trong tự nhiên đã được họ sử dụng. Đó là nhựa cây nim, mỗi năm được thu hoạch một lần. Những người thợ thủ công đã sử dụng loại nhựa cây trong suốt này để bảo quản những bức tranh trên tường. Loại keo dán bảo quản bằng nhựa cây này đã được các nhà sư tạo ra từ thế kỷ 12, tồn tại suốt hàng trăm năm lịch sử. Nó có vị đắng tự nhiên nên côn trùng sẽ chẳng muốn lại gần những bức tranh tường. Đồng thời nó cũng rất dính. Nhờ lớp keo này mà lớp vữa bám chắc chắn vào bờ tường, mặc cho dòng chảy của thời gian cứ âm thầm trôi. Các bức tranh mà chúng ta vừa xem cũng có vai trò trong việc giáo dục người dân. Bởi vì bạn biết đấy, phần lớn người dân thời đó đều không biết chữ, khó mà đọc kinh Phật. Nên những bức tranh là cách tốt nhất để truyền đạt những thông điệp liên quan đến Phật giáo cũng như câu chuyện về Đức Phật. Bằng cách cứu lấy những bức bích họa này, Myanmar có thể gìn giữ được văn hóa tôn giáo của mình. Nhưng có vẻ như động đất không phải là mối nguy duy nhất mà những công trình tôn giáo này phải đối mặt. Có nhiều điều tồi tệ hơn nữa. Thật đáng buồn khi phải nói rằng đó chính là bàn tay của con người. Năm 1975, một trận động đất dữ dội đã xảy ra ở thành phố cổ này. Vài năm sau, chính quyền tồn tại ở Myanmar lúc bấy giờ đã phát động một chiến dịch tu sửa những ngôi đền. Và những kiến trúc hư hại, nhuốm màu thời gian đầy cổ kính đã được họ thay thế cho một lớp áo hoàn toàn mới. Đối với các tướng lĩnh, đó là thời điểm quá hoàn hảo để mang lại những bản hợp đồng cho các công ty xây dựng. Ở Myanmar, nó được gọi là chương trình tu bổ những ngôi đền, bởi nó được các phương tiện truyền thông đưa tin rất nhiều. Uthanthai chính là một trong những người chứng kiến cuộc trùng tu bị coi là cuộc thảm sát những di sản văn hóa của Myanmar. Cuộc trùng tu đó đã làm tan nát trái tim Uthanthai, và nguyên nhân của sự hư hại đã được hé lộ. Theo ông, người ta đã dùng xi măng để tu sửa những công trình sau trận động đất năm 1975. Xi măng quá nặng, thêm vào đó họ cũng sử dụng rất nhiều sắt. Ngôi đền Sulamani được chúng tôi đề cập đến trước đó là một trong những viên ngọc đẹp nhất của Bagan. Và thật đáng buồn thay, nó cũng là một trong những nạn nhân chịu nhiều thiệt hại nhất sau cuộc đại tu bổ năm 1995. Đây là hình ảnh của Sulamani trong năm 1970. Sau cuộc tu bổ, nó đã trở thành như thế này. Sự khác biệt thật dễ dàng nhìn thấy bằng mắt thường. Và chiếc mái được sửa chữa này một lần nữa không chịu được sức ép của trận động đất gần đây nhất. Nó đã sụp đổ hoàn toàn. Bê tông rơi xuống khiến phần kiến trúc phía dưới hư hại nặng nề hơn. Nếu những cấu trúc này không được liên kết một cách chặt chẽ, nó rồi sẽ lại sụp đổ bất cứ lúc nào mà thôi. Để khắc phục những lỗi lầm trong quá khứ, chúng ta cần quay ngược thời gian, trở về với những kỹ thuật xây dựng cổ xưa mà người Bagan đã sử dụng trong quá khứ. Bí mật của họ là gì? Việc đầu tiên phải thực hiện đó là làm sạch những khe nứt giữa các viên gạch. Nguyên liệu được sử dụng là sự kết hợp giữa vôi, cát và bột gạch. Làm sao để nó có màu sắc giống viên gạch nhất có thể. Việc sửa chữa và phục hồi Sulamani giờ đây phụ thuộc vào sự kết hợp của công nghệ mới và những bí quyết truyền thống. Những người thợ thủ công luôn phải chiến đấu với kẻ thù vô hình, thầm lặng nhưng đầy uy quyền mang tên thời gian để bảo vệ toàn vẹn vẻ cổ xưa của Bagan. Đây là bức tượng Phật mà nhóm của Scott muốn giải mã trong quá trình nghiên cứu Bagan của mình.
Công nghệ quét laser mà họ đang sử dụng giúp bức tường được phác thảo thật chi tiết. Và điều này quả thực là điều tuyệt vời, vì theo SCIAC, 6 tháng trước, công nghệ của họ vẫn chưa phát triển đến thế. Qua những hình ảnh thu thập được, nhóm nghiên cứu tin rằng bức tượng này đã từng được tu sửa trong quá khứ, chứ không phải là nguyên bản. Trong quá trình nghiên cứu, nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra những hình bích họa này. Đó là những người phụ nữ đang tắm. Tại sao trong những công trình liên quan đến tôn giáo lại tồn tại những hình ảnh đời thường, thậm chí có phần trần tục như vậy? Theo nhà nghiên cứu đoán định rằng có lẽ chúng được dùng để kiểm tra phẩm chất đạo đức của những nhà sư, liệu rằng họ có bị cám dỗ bởi cuộc sống trần tục hay không. Bên cạnh Sulamani, Dharmayangji cũng là một kiến trúc quan trọng ở Bagan. Tuy chưa hoàn thành, nhưng Dharmayangji vẫn sừng sững với thời gian và không gian Bagan. Nhưng nơi đây chứa đựng nhiều bí ẩn cùng với những tiếng thì thầm hối lỗi. Đây là hình dáng của Dharmayangji tráng lệ. Nhìn nó chẳng khác nào một chiếc kim tự tháp ở Ai Cập, đúng không? Nhưng bạn có thấy điều gì đặc biệt trong bức ảnh này? Vâng, ngôi đền này chẳng hề có đỉnh đằng trên. Điều này cũng có nghĩa là Dharmayangji vẫn chưa được hoàn thành một cách trọn vẹn. Ngôi đền này được xây dựng bằng gạch nung giữa quần thể Bagan cổ nổi tiếng, với hình dáng là một chiếc kim tự tháp to lớn, đồ sộ, lấn nát mọi công trình khác. Và mô hình kim tự tháp này cũng hoàn toàn khác với những đền tháp truyền thống của Phật giáo Myanmar, thường là hình stupa với tháp nhọn vút lên trời. Cho đến ngày nay, người Myanmar vẫn chưa có lời giải thích vì sao vua Narathu lại chọn kiểu kiến trúc khác lạ này khi xây dựng Dharmayangji. Đền tháp này được vua Narathu xây dựng vào năm 1170. Ngôi đền có dáng kim tự tháp 6 tầng bậc thang. Nhưng Dharmayangji vẫn có lối kiến trúc tứ diện phổ biến ở các đền Myanmar với 4 cửa quay về 4 hướng. Về nội thất, đền có hệ thống hành lang kép chạy song song trụ đền thờ ở trung tâm. Nhiều hệ thống cửa sổ nhỏ bằng gạch đón ánh sáng trời từ 4 phía rọi vào hành lang bao quanh đền. Việc xếp gạch tạo nên hệ thống mái vòm phía trên hành lang quanh đền chứng minh trình độ của người xưa rất cao. Mỗi cửa chính ngôi đền là những pho đại tượng Phật với nhiều kiểu dáng khác nhau được dát vàng hoặc sơn màu. Trên bờ tường của hành lang quanh đền còn có nhiều hốc, bệ được đặt các bức tường Phật nhỏ hơn. Nền của khu đền rộng đến 78 m, trong khi độ rộng của lõi trung tâm đền lên đến 25 m, được nối liền nhau bằng hệ thống hành lang rộng với những mái vòm và hệ thống cửa giả. Theo một số tư liệu Bagan, tuy chưa bao giờ hoàn tất, nhưng đền Dharmayangji đã tốn ước chừng hơn 6 triệu viên gạch nung, chưa kể đến hệ thống đá làm nền cho công trình đồ sộ này. Công trình đang thi công giờ này cũng bị bỏ ngang. Một huyền thoại về kiến trúc sắp sửa ra đời đã dần rơi vào quên lãng. Nhưng rõ ràng đây vẫn là một đại diện độc đáo trong quần thể Bagan cổ, cũng như lịch sử phát triển hệ thống đền tháp tại khu vực này. Huyền thoại kể rằng vua Narathu đã giết cha và anh trai để chiếm ngôi. Ngay sau những ngày đẫm máu trong cuộc thanh trừng chính người cha và người anh để lên ngôi vua, biên niên sử của Myanmar quả thực thật đẫm máu. Bởi vì sao ư? Bạn thấy đấy, việc giành cướp ngôi báu giữa các vị vua đã được chúng tôi đề cập không ít lần trong video này. Sau khi lên ngôi, có lẽ vì lo lắng rằng mình đã tạo nghiệp xấu nên ông vô cùng ám ảnh bởi những việc mình đã làm. Ông đã chính thức cho xây dựng ngôi đền cúng dường cho Phật với hy vọng chuộc lại phần nào tội lỗi của mình vào năm 1163. Nhưng có lẽ Đức Phật sẽ chẳng nghe lời thỉnh cầu của Narathu, bởi vị vua này còn tạo ra nhiều tội ác hơn nữa khi xây dựng công trình này sau đó. Trong đó một cửa đền có 2 bức tượng Phật được ông thực hiện, tái tạo như hiện thân của cha và anh trai. Nhưng có sách giải thích đây là 2 Đức Phật, Phật Thích Ca và Phật Di Lặc. Người dân Myanmar vẫn truyền tai nhau, vua Narathu rất hà khắc. Ông sẵn sàng chặt tay bất cứ nhân công nào nếu công việc xây dựng đền không hoàn hảo, nên các viên gạch phải được đặt khít vào nhau đến mức một cây kim không thể xuyên qua. Một tài liệu khác cho biết, sau khi gần hoàn thành ngôi đền, vua Narathu đã cho chặt tay hết toàn bộ những người thợ để họ không thể xây dựng được ngôi đền thứ hai nào khác nữa, đảm bảo tính độc nhất của Dharmayangji. Khi khai quật ngôi đền, các nhà khảo cổ phát hiện gạch đất bị chất đầy hành lang cũng đồng nhất với gạch đất dùng để xây dựng đền. Chính vì vậy mà người ta tin các công nhân đã ném gạch vữa vào trong đền
vì căm phẫn luật lệ hà khắc của vua Narathu. Nhiều người lại cho rằng họ muốn nhốt hồn ma của ông mãi mãi ở bên trong đền để trả thù cho những đau khổ mà ông đã gây ra. Nhưng chỉ 3 năm sau đó, khi việc xây dựng đền Dhammayangji tráng lệ vẫn còn dang dở, vua Narathu đã bị sát hại. Có lẽ chính ông cũng không ngờ rằng công trình vĩ đại hứa hẹn nhiều bất ngờ này lại không bao giờ hoàn tất. Có lẽ đây cũng chính là cái giá mà nhà vua phải trả khi xây dựng một công trình tôn giáo dựa trên máu và nước mắt của người dân Myanmar. Nếu một lần đặt những bước chân trần trên hành lang mát lạnh, im lặng đi quanh đền, bạn sẽ dễ hiểu tại sao sự vĩ đại và huyền bí của Dhammayangji hàng trăm năm qua vẫn thu hút mọi người dù là một công trình dang dở. Nếu một lần được chứng kiến ánh mặt trời tuyệt đẹp phủ kín những công trình kiến trúc cổ kính của Bagan, bạn chắc chắn sẽ không thể tin rằng những đền tháp này đã được xây dựng cách chúng ta hàng nghìn năm. Theo các tài liệu thống kê, dưới thời kỳ huy hoàng thịnh trị của mình, ước chừng có tới hơn 10.000 ngôi đền, chùa và tu viện mọc lên trên vùng đồng bằng trung tâm rộng 100 km vuông này. Trong hơn 250 năm, các nhà lãnh đạo thành phố Bagan cổ đại và thần dân của họ đã xây dựng trên những công trình kiến trúc tôn giáo chẳng thể nào thay thế trên đồng bằng Bagan. Tuy nhiên, thật đáng tiếc khi chỉ còn gần 3.000 ngôi chùa và đền tồn tại đến tận ngày nay. Thành phố thịnh vượng này lớn dần lên về quy mô và cả tiếng tăm của nó, trở thành trung tâm quốc tế cho mọi nghiên cứu về tôn giáo và trần thế. Các nhà tăng và học giả đến từ những nơi xa xôi như Ấn Độ, Ceylon và đế chế Khmer cũng đến Bagan để nghiên cứu thơ, âm vị học, ngữ pháp, chiêm tinh, thuật giả kim, thuốc và luật. Thời đại hoàng kim của Bagan suy tàn vào năm 1287 khi vương quốc và kinh đô này bị đội quân Mông Cổ xâm lược và đánh phá. Những nhà khảo cổ học nói rằng họ không có những tài liệu cụ thể giải thích vì sao một đế chế đang hùng mạnh như Bagan lại đột nhiên trở nên suy yếu. Theo họ, có lẽ sự đầu tư có quá đà vào những công trình tôn giáo đã khiến nguồn lực của đất nước dần cạn kiệt. Và khi đó Bagan đã trở thành mục tiêu của đế chế Mông Cổ đang trên đà hùng mạnh. Dân số thành phố giảm xuống chỉ bằng một ngôi làng, sống ẩn dật trong những tàn dư của nơi mà trước đó đã từng là một thành phố tráng lệ. Những tượng đài tôn giáo mới vẫn tiếp tục được hình thành cho đến giữa thế kỷ 15 và sau đó. Việc xây dựng chùa chiền gần như bị ngưng đọng với chỉ 200 ngôi đền mới được xây dựng lên trong khoảng thời gian từ thế kỷ 15 đến thế kỷ 20. Kinh đô cũ vẫn tiếp tục làm địa điểm hành hương. Tuy nhiên, đoàn người hành hương chỉ tập trung ở những ngôi đền chủ chốt. Hàng ngàn ngôi đền ít nổi tiếng và xa xôi hẻo lánh hơn rơi vào tình trạng bị bỏ rơi và hư hỏng. Đa số chúng đều bị thử thách mang tên thời gian đánh bại, chẳng thể tồn tại được nữa. Rất nhiều đền và chùa khác đều bị chôn vùi bởi các tai ương như động đất. Ngày nay, chỉ còn khoảng vài chục ngôi đền được chăm nom thường xuyên. Vào những năm 1990, chính quyền Myanmar đã cố gắng để khôi phục lại những ngôi chùa bị phá hủy, nhưng không thể giữ lại được theo phong cách nguyên bản. Việc sử dụng những nguyên liệu hiện đại đã vấp phải sự phản đối rộng rãi của các sử gia và các nhà bảo tồn trên khắp thế giới. Cũng chính vì sự thay đổi không đúng với lịch sử này, thành phố Bagan đã không được UNESCO công nhận là khu di sản thế giới. Mặc dù chính phủ Myanmar quả quyết rằng hàng trăm ngôi đền chưa được tu sửa và những công trình đá nơi đây cũng đã quá đủ để được công nhận là di sản thế giới. Bagan với những kiến trúc tráng lệ vẫn vươn mình sừng sững trước dòng chảy của thời gian, trước bao biến động thăng trầm của lịch sử. Dưới ánh mặt trời, những ngôi đền với các đỉnh tháp cao cứ thế vươn cao kiêu hãnh như một minh chứng còn sót lại của một triều đại đầy huy hoàng. Bạn có muốn một lần đặt chân đến Myanmar để nhìn ngắm những kiến trúc tuyệt đẹp pha trộn phong cách Ấn Độ giáo và văn minh Angkor này hay không? Đừng quên để lại ý kiến của bản thân mình dưới phần bình luận. Hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình khám phá tiếp theo trên kênh Vũ trụ Nguyên Thủy. Còn bây giờ thì Mai Ekip, Việt Cường xin chào và hẹn gặp lại.